Ủa, lo dẫn đâu? Lo dẫn gì hả? Nó đóng móc gì thôi à? Mối không? Ủa, kiểu mà tôi thấy sao một bên này bên kia đang đi nổi mà nghe anh võ mình làm cũng giỏi chứ, lính của Sài Gòn Alpha này làm giỏi chứ sao? Ủa, làm lá gì vậy? Lam mà phải lắp lam gì đâu. Trời ơi, mối nữa. Bỏ là có cái tổ. Ủa, cái cầu thang nó thế nào? Cầu thang lên lầu thế nào? Ủa, cầu thang đứng ngoài hả? Mối. Ủa, anh làm cho Sài Gòn Alpha là anh làm lâu lắm mà. Nó làm ở nhà này, nó làm không coi ngó nó, cái này nó làm tùm lum hết luôn. Có tầng 2, tầng 3 thì đỡ một chút. Anh đó anh làm theo của Sài Gòn Alpha, anh làm lâu ghê chứ. Mà coi ai chán hồ nó tùm lum ở chợ. Mấy năm rồi anh? Dạ 9 10 tháng. Ủa, sao không điện anh Minh xuống? Ủa, trong cùng chính xác anh còn bỏ tiền á? Anh không còn bỏ tiền á? Quạt không có đủ. Ở chỗ đây có hình như Bình Phước này, xuống Bình Phước này nó xuống tới đây là kêu bằng cái gì quên rồi ha. Rồi cũng nhớ xuống đây lần. Này đâu phải Phước Bình đâu đúng không? Phước Bình hay Phước Long? Phước Long. Phường Phước Long đúng không? Ba góc. Được rồi, xuống.
thiết kế cái cầu thang này bên trong này, thiết kế cầu thang bên trong này